và bảo trong ngày hôm nay đến với vlog của mình sẽ PR quán Lan Kéo. Và đây các bạn có thấy lượng khách hôm nay rất là đông, và hôm nay thì theo chân mình để vào bên trong quán khám phá coi cái gì. Đây các bạn thấy Lan Chupi ở đây. Lan Chupi đã có kinh nghiệm trong 20 năm nghề và đã được nổi tiếng là quán bún ngon nhất trong cái thành phố thị trấn Hưng Nguyên này. Đây các bạn thấy là không gian làm việc rất là đẹp và không có gì để chê cả. Lượng khách rất là bình ổn và ngày qua ngày đến rất là đông các bạn ạ. Không có bây giờ những cái, và chúng tôi đảm bảo 100% chất lượng bún đây là tự nhiên, hoàn toàn tự nhiên, không hóa chất, không phẩm màu. Các bạn có thể yên tâm về chất lượng, vệ sinh là đảm bảo sạch sẽ, an toàn các bạn. Và đến với không gian quán thì mọi thứ là rộng rãi. Mặc dù nhà vệ sinh hơi bé thôi nhưng mà không sao, các bạn có thể đi vệ sinh ở ngoài đây cũng được. Đấy. Và tôi muốn nói với các bạn rằng là nếu các bạn không bao giờ lo nghĩ đến vấn đề không biết ăn gì thì hãy đến đây, chúng tôi sẽ luôn sẵn sàng đón tiếp bạn. Yeah.